em hơn điểm giữa kỳ nhiều lắm không? Mỗi ngày một tí là được. Tiến bộ đúng không? Em đang tiến bộ. Thế mãi em vẫn không thẩm được cái opera này. Yeah, em chưa thưởng thức được cái này, em đang hip hop. Đang hip hop sao mà đi nghe opera được. Hai cái nghịch nhau phải không? Hai trường phái. Này... một trường phái ở đường phố. K-pop mà. À, cũng vậy thôi, K-pop thế thôi, ra biểu diễn đường phố. Còn đây là biểu diễn ở trong hả? Nhà hát kịch, đó là dành cho giới quý tộc, có được không? Ừ, không biết, dành cho kia là dành cho bình dân. Hip hop là bình dân. Đấy, bình dân. Còn là K-pop. À, thì K-pop. K-pop cũng thế. K-pop thế mà có thấy không? Nó còn mang ra đường biểu diễn này. K-pop nhiều tiền hơn. Đúng rồi, cái phố thì nhiều tiền. Christine, forgive me, please forgive me. Christine, please forgive me, forgive me. Turning back to make up prayers and useless litigation. Say you all cries for help. My life is no point in fighting. For either way you choose, you cannot win. Anh này cũng chiến đấu nhau đấy. Hết trận này trận khác đấy. Vì câu này đây gọi là chết thì gái đấy, anh em. Đang đánh nhau còn hả? Tớ hơi gần. Đang đánh nhau còn hát xuân này. Ôi trời ơi, tắt đường à. Nhà mình tắt đường coi nè. Xấu thế. Tưởng đẹp mà. Phải vòng lại đi đường kia nè. I gave you my mind blindly. Bây giờ về nhà là tắt đường ấy. Đấy là xe xếp cả hai bên. Thế thì à, chỗ mà đi nữa. No use resisting. Abandon thought and let the dream. Đánh nhau thì ít, hát thì nhiều đúng không? Đánh nhau còn hát nhiều. Này nó thích là đánh nhau là không có hát hò gì nữa. Thế thì còn gì là opera nữa con? Ở đây là nó gọi là vở nhạc kịch. Nhưng mà nó rất là dở hơi. Dưới còn thấy cái tư duy logic của cái phim này nó bị làm sao? Ảo mama. Nói chuyện nó hoàng wow, bị đặt hát. À, lại còn bày đặt hát hả? Cãi nhau, đánh nhau. Đánh nhau cho đồng, làm gì ra cái đấy chứ. Đúng rồi, làm gì ra cái đấy, đúng không? Lúc đánh nhau là phải dừng hát lại, đúng không? Đây lại vừa đánh nhau vừa hát, thấy không? Đó, mẹ. Sơn này. À đâu bố, chú Sơn mẹ, cứ quên một. Insert boy, this slave of fashion, basking in your glories. Ignorant fool, this brave young suitor, sharing in my triumph.